Vì sao Lào có đường sắt cao tốc trước Việt Nam? Nghe qua thì rất ngược đời. Một quốc gia không giáp biển, dân số chỉ hơn 7 triệu người, GDP khiêm tốn, lại là nước Đông Nam Á đầu tiên có tuyến đường sắt hiện đại nối thẳng sang Trung Quốc. Trong khi đó, Việt Nam hơn 100 triệu dân, kinh tế lớn gấp nhiều lần, lại vẫn đang bàn thảo từng phương án, từng đoạn và từng đường vốn. Vì sao Lào có đường sắt cao tốc trước Việt Nam? Cần phải làm rõ một điểm rất hay bị hiểu nhầm. Việt Nam có đường sắt từ rất sớm, nhưng đó không phải là đường sắt cao tốc hiện đại, mà là hệ thống đường sắt thuộc địa từ thời Pháp. Tuyến xương sống là tuyến đường sắt Bắc Nam, khổ hẹp 1.000 mm, được người Pháp xây dựng từ cuối thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20 với mục tiêu khai thác thuộc địa và kiểm soát lãnh thổ, chứ không phải để tối ưu tốc độ hay phục vụ phát triển công nghiệp của Việt Nam. Đường ray hẹp, bán kính cong nhỏ, nhiều cầu yếu, nhiều đoạn bám theo địa hình tự nhiên, từ Bắc vào Nam đi rất tốn thời gian. Vì thế dù tồn tại hơn 100 năm, tàu vẫn chậm, chủ yếu phục vụ vận tải cơ bản và hành khách giá rẻ. Nói cách khác, Việt Nam có đường sắt từ rất sớm, nhưng đó là câu chuyện của lịch sử, đó là di sản của ngày xưa, đó không phải là một bước đi trước về công nghệ, thứ mà bây giờ cả thế giới đang cần, đường sắt cao tốc. Ngược lại, câu chuyện của Lào thì hoàn toàn khác. Trước thế kỷ 21, Lào gần như không có đường sắt đúng nghĩa. Trong toàn bộ thời kỳ thuộc địa Pháp, người Pháp không đầu tư xây dựng mạng lưới đường sắt tại Lào. Vì Lào khi đó ở sâu trong đất liền, được xem là vùng đệm chiến lược hơn là nơi mà khai thác kinh tế. Địa hình thì núi non hiểm trở, dân cư thì thưa thớt, không có biển, không có cảng, khiến người Pháp không mặn mà đầu tư đường sắt. Đầu tư đường sắt sẽ trở thành một khoản đầu tư không sinh lời, con mắt của chính quyền thuộc địa. Thứ duy nhất tồn tại chỉ là một đoạn đường sắt, một đoạn thôi, một đoạn ngắn vài km, kết nối với Thái Lan qua sông Mekong và kết nối vào thủ đô Viêng Chăn. Đoạn này mang tính biểu tượng hơn là hạ tầng quốc gia. Và cái hay là, chính vì không có di sản đường sắt cũ, Lào đã bước vào thế kỷ 21 giống như một tờ giấy trắng. Điều này tưởng như bất lợi nhưng lại trở thành một lợi thế đặc biệt mà chúng ta sẽ nói ở phần sau. Trong khi đó, Việt Nam thì lại rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Hệ thống đường sắt cũ đã tồn tại quá lâu. Nó đã đi sâu vào đô thị, đi sâu vào khu dân cư. Ngày chưa đi sâu thì bây giờ đã đi sâu rồi, bởi vì người ta cứ bám đường mà sống. Muốn làm cao tốc thì không thể lại dùng cái hạ tầng cũ mà phải xây mới gần như toàn bộ. Điều này đã kéo theo rất nhiều chi phí. Nào là chi phí giải phóng mặt bằng rất lớn, nào là xung đột với quy hoạch, nào là tiền cần rất nhiều. Và Việt Nam không thể nhảy một bước từ không có lên có đường sắt cao tốc như Lào. Vì vậy nhìn bề ngoài có vẻ nghịch lý. Việt Nam có đường sắt hơn 100 năm nhưng chưa có cao tốc. Còn Lào không có đường sắt hàng trăm năm thì một phát lại có tuyến cao tốc ngay. Lào có thực sự cần đường sắt cao tốc không? Nếu nhìn bản đồ Đông Nam Á và nhìn thật lâu, nhìn thật kỹ, bạn sẽ thấy Lào chính là một mảnh đất bị khóa chặt, không biển, không cảng, bốn phía là núi rừng và biên giới. Trong suốt hàng trăm năm, Lào tồn tại như một quốc gia ở giữa đường, tức là nơi hàng hóa đi qua nhiều hơn là điểm đến. Chính điều đó đã khiến chi phí vận chuyển ở Lào luôn cao hơn những nước láng giềng, đi đâu cũng phải qua nước khác. Một container hàng của Lào muốn ra biển phải đi đường bộ hàng trăm cây số, qua cửa khẩu, qua thủ tục, qua phí trung chuyển. Vận chuyển vì thế rất đắt, mà đắt thì kinh tế khó phát triển và không ai muốn đầu tư. Trong cái bối cảnh như vậy, đường sắt không phải là giấc mơ hiện đại hóa mà là một con đường sống còn. Không có đường sắt thì Lào mãi mãi là một quốc gia nội lục. Có đường sắt, Lào lần đầu tiên trong lịch sử trở thành một mắt xích thực sự trong chuỗi thương mại của khu vực. Và rồi cơ hội đến từ phía Bắc. Nhưng thực chất đó là một nhu cầu chiến lược âm ỉ suốt nhiều thập kỷ của Trung Quốc. Cụ thể là tỉnh Vân Nam. Tỉnh Vân Nam thì nằm sâu ở trong lục địa, bị núi non bao bọc. Dù nằm ngay sát Đông Nam Á nhưng lại xa những tuyến đường thương mại biển. Muốn đưa hàng hóa từ Côn Minh ra thế giới, Trung Quốc buộc phải vòng qua những tỉnh duyên hải phía đông như là Quảng Đông, Quảng Tây. Tức là vừa tốn thời gian, vừa phụ thuộc vào những cái phương tiện di chuyển truyền thống. Thế là Trung Quốc ngày càng coi việc vận chuyển lục địa là bài toán an ninh quốc gia. Một cái lối đi thẳng xuống Đông Nam Á bằng đường bộ và đường sắt trở thành khát vọng thực sự, không phải là một ý tưởng trên giấy. Và khi họ vẽ cái tấm bản đồ, đặt cái bút xuống, con đường ngắn nhất, rẻ nhất và thuận tiện nhất, không tránh khỏi việc đi qua Lào. Quốc gia nằm đúng ở cổ trai giữa Vân Nam và phần còn lại của bán đảo Đông Dương. Thế là tuyến đường sắt Trung Quốc Lào ra đời, dài hơn 1.000 cây số, nối Côn Minh ở Trung Quốc với Viêng Chăn, thủ đô của Lào. Đây không chỉ là một dự án giao thông thuần túy mà là một hành lang chiến lược cho phép hàng hóa Trung Quốc chạy thẳng xuống Lào. Nhưng thẳng xuống Lào chưa dừng lại, tiếp đó nó còn sang Thái Lan, xa hơn nữa là Malaysia, Singapore. Với Trung Quốc, đây là cách để mở cửa xuống phía Nam mà không cần ra biển. Với Lào, đây là lần đầu tiên trong lịch sử nước này được đặt vào trung tâm của một tuyến giao thương xuyên khu vực, từ một vùng đất bị bỏ qua trở thành một điểm đến bắt buộc phải đi qua.
Ở đây thì cũng cần phải nói thẳng, Lào không phải là nước khởi xướng mà là quốc gia được đặt vào vị trí trung tâm của một chiến lược lớn hơn, chiến lược mở rộng hạ tầng và ảnh hưởng của Trung Quốc xuống phía Đông Nam Á. Và tuyến đường sắt này là một phần quan trọng của vành đai và con đường, dự án mà Trung Quốc coi là xương sống của thương mại lục địa thế kỷ 21. Điều đặc biệt nằm ở chỗ, Trung Quốc cần tuyến đường này không kém, thậm chí là còn cần hơn cả Lào. Với Trung Quốc, đây không chỉ là một tuyến đường sắt mà là cách để kết nối Vân Nam với thị trường Đông Nam Á gần 700 triệu dân, là cách để giảm phụ thuộc vào đường biển và eo biển Malacca, là cách xuất khẩu công nghệ, tiêu chuẩn xây dựng và năng lực doanh nghiệp. Chính vì vậy, Trung Quốc sẵn sàng bỏ tiền, kỹ thuật và con người để xây dựng tuyến đường này. Tổng vốn đầu tư ước tính khoảng 6 tỷ đô. Con số này thì là nhỏ với Trung Quốc nhưng mà vượt xa khả năng tự thân của Lào, được gánh phần lớn bởi các khoản vay và đầu tư từ phía Trung Quốc. Lào thì góp đất, góp quyền khai thác, góp tương lai của mình vào dự án này. Trong khi đó, câu chuyện của Việt Nam thì hoàn toàn khác. Việt Nam chúng ta có biển, có cảng, có mạng lưới đường bộ và hàng hải tương đối hoàn chỉnh. Hàng hóa Việt Nam đi tàu biển là chính. Đường sắt hiện tại dù chậm nhưng chưa bao giờ trở thành nút thắt sống còn của nền kinh tế Việt Nam. Vì vậy, Việt Nam nếu mà chưa có điều kiện thì cũng không nhất thiết phải làm, còn có điều kiện rồi thì nên làm. Thêm một điểm quan trọng là quy mô. Cái tuyến đường sắt của Việt Nam, Bắc Nam dài hơn 1.500 km, dự kiến sẽ được xây dựng đi qua những khu vực đông dân, địa hình phức tạp, chi phí giải phóng mặt bằng rất lớn, tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 60 cho đến 70 tỷ đô, tức là đắt hơn 10 lần cái tuyến của Lào. Đây là một dự án mà chỉ cần có một điều gì đó không chuẩn, gánh nặng có thể kéo dài cả thế hệ. Khác với Lào nữa, nơi cái tuyến đường sắt chủ yếu phục vụ quá cảnh và vận tải, đường sắt cao tốc Việt Nam hướng tới vận tải hành khách quy mô lớn. Hai bài toán hoàn toàn khác nhau cả về kỹ thuật lẫn tài chính. So sánh hai quốc gia trong trường hợp này giống như so sánh một con đường xuyên rừng với một đại lộ giữa đô thị đông đúc. Cũng cần phải làm rõ một phổ biến mà nhiều người hiểu lầm. Đường sắt ở Lào không phải là cao tốc theo chuẩn Nhật Bản hay là Trung Quốc nội địa. Tốc độ ở bên phía Lào khoảng 160 km/h, ưu tiên chở hàng, dừng ít ga, mật độ dân cư thấp. Vì thực tế có dừng nhiều ga thì cũng không có đủ người dân để mà lên. Nó không nhằm thay thế máy bay hay là xe cá nhân. Nó được thiết kế để hàng hóa chạy đều, chạy bền, chạy xuyên biên giới. Đó là bản chất của tuyến đường này. Ngược lại, đường sắt cao tốc Việt Nam nếu mà xây sẽ cạnh tranh trực tiếp với máy bay, với xe khách, với cao tốc đường bộ. Thế nên cái áp lực hoàn vốn, áp lực khai thác lớn hơn rất là nhiều so với phía nước bạn Lào. Khi nhìn toàn cảnh ta sẽ thấy Lào có đường sắt trước không phải vì Lào đi trước thời đại, mà vì Lào ở đúng vị trí mà thời đại cần. Việt Nam chưa có không phải vì chậm chạp, không phải vì nghèo, mà vì Việt Nam có nhiều lựa chọn hơn, chưa cấp bách và mỗi lựa chọn đều phải trả giá nếu mà có sai lầm xảy ra. Câu chuyện này cũng cho thấy một điều thú vị, đôi khi không phải quốc gia mạnh mới là xây được trước mà quốc gia bắt buộc phải đi qua. Hạ tầng suy cho cùng không chỉ là kinh tế mà còn là vị trí và sự sắp đặt của địa lý. Tổng kết lại, nếu gói gọn trong một ý duy nhất thì câu chuyện có thể hiểu như thế này. Lào có đường sắt cao tốc trước Việt Nam không phải vì Lào giàu hơn hay đi trước về công nghệ, mà vì Lào ở vào thế buộc phải thay đổi. Đúng lúc một cường quốc bên ngoài cũng đang buộc phải tìm đường để mà đi qua nước, và nước này là nước Lào. Hai cái cần ấy gặp nhau tạo thành một cú bắt tay. Với Lào, cần ở đây không phải là nhu cầu nâng cấp giao thông đơn thuần, mà là nhu cầu thoát khỏi trạng thái bị khóa chặt về địa lý. Việt Nam giúp cảng biển rồi, nhưng Lào vẫn cần nhiều hơn. Trong hoàn cảnh ấy, đường sắt không phải là biểu tượng hiện đại hóa, mà là đòn bẩy duy nhất đủ mạnh để thay đổi vị thế của nước Lào. Không có đó, Lào sẽ còn vất vả hơn nhiều. Còn với Trung Quốc thì Trung Quốc lại cần mang tính chiến lược dài hạn. Tỉnh Vân Nam nằm sâu trong lục địa, bị tách khỏi biển bởi hàng nghìn cây số và nhiều tầng địa hình. Phụ thuộc hoàn toàn vào trục ven biển là rất kém linh hoạt và cũng rất tốn tiền. Khi mà đặt hai lợi ích lên nhau thì Lào hiện ra như con đường tự nhiên nhất, ít xung đột nhất, thuận lợi nhất và nhanh nhất để thể hiện ước mơ của Trung Quốc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Không biết là đã bạn nào ở đây được đi cái tuyến đường sắt của nước Lào hay chưa? Bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt, thực sự là tạm biệt các bạn.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.